Xin mến chào tất cả các bác nhé. Hôm nay tầm nhà em bắt đầu chín các bác. Hôm nay qua một thời gian 5 ngày ăn dỗi thì hiện nay tầm nhà em đã chín và em đã cắt bữa các bác nhé. Khoảng từ giờ đến chiều là em có thể là sẽ cho lên né. Khi con tằm nó chín đều chúng ta sẽ bắt đầu cho lên né. Thì khi con tằm nó chín thì chúng ta nhìn cái con tằm nó có màu sữa và trong suốt các bác, để chúng ta phân biệt được con tằm chín thì em sẽ soi bằng cách là soi bằng đèn flash để các bác có thể quan sát và phân biệt được cách cái con tằm chín và con tằm chưa chín nó như thế nào, đặc biệt là đối với các bác mới nuôi các bác nhé, để chúng ta căn vào cái khi con tằm nó chín thì chúng ta sẽ biết trước và chúng ta cắt bữa và cho lên né. Thì đối với các bác mới nuôi chúng ta chưa biết kiểm tra con tằm nó chín như thế nào thì đây như em chuẩn bị một cái đèn flash của cái điện thoại các bác nhé, và chúng ta soi cái con tằm lên. Đây các bác nhìn con tằm khi nó trong suốt thì con này đã chín hết rồi, và còn một số đen ở lưng đây. Các bác sẽ quan sát kỹ ở lưng đây, nó có một cái vệt đen, đây là chưa chín hoàn toàn các bác nhé. Tằm này đang chín khoảng 80%. Đấy. Và khi đây như con này là các bác còn thấy là con này là chưa chín nhiều, cái lưng vẫn còn đang có cái phần đen. Và khi con tằm nó chín hết nó sẽ trong suốt hoàn toàn các bác nhé, nó có màu vàng đục, vàng sữa, để chúng ta rất dễ phân biệt. Nếu các bác nuôi quen rồi thì chúng ta chỉ cần nhìn con tằm là chúng ta sẽ phân biệt được. Đây những con tằm nó đang chín rồi. Khi con tằm của chúng ta chưa chín là khi chúng ta soi nó không có cái màu trong suốt này các bác nhé, chúng ta soi nó sẽ đen hoàn toàn. Đây như cái con này các bác, con này thì nó vẫn còn đen nhiều ở lưng, nó chưa có chín nhiều. Và khi con tằm của chúng ta nó chín khoảng 20%, tức là khoảng gần một nửa con tằm nó có màu đục ở phần đuôi này các bác nhé, thì chúng ta sẽ phun thuốc chín đều. Hiện nay cái thuốc chín đều đã bán trên thị trường rất nhiều để cung cấp cho những người nuôi tằm. Các bác khi nuôi chúng ta có các cái đại lý người ta cung cấp giống tằm, thường người ta sẽ cung cấp cả cái thuốc, các loại thuốc cho tằm. Đây con này mới chín ít ở bụng và lưng vẫn còn đen nhiều các bác nhé. Đấy, chúng ta bằng cách phân biệt là có thể chúng ta soi đèn. Đối với bản thân em khi nuôi quen rồi thì con tằm chín có màu trong suốt nhìn sẽ biết ngay. Đây như con này chín khá nhiều rồi các bác, tuy nhiên là vẫn còn một phần lưng ở phía đầu đang đen, nó chưa chín hoàn toàn. Khi con tằm nó chín thì bắt đầu chín 20% thì chúng ta cho ăn một lớp mỏng nhẹ và chúng ta phun thuốc chín đều. Đây như con này chín gần hết rồi các bác nhé. Các bác nhìn cái con tằm này, cái phần lưng nó cũng đã trong suốt hết rồi, chỉ còn một số ít nữa thôi. Để con tằm nó chín đều thì quá trình nuôi, khi tằm ngủ dậy, ngủ tư dậy chúng ta cho ăn thì chúng ta sẽ ép từ lúc con tằm ngủ dậy đến khi cho ăn là khoảng thời gian thường là chúng ta ép khoảng một ngày. Khi con tằm nó dậy đều hết chúng ta cho ăn thì khi tằm nó ăn dỗi xong nó sẽ chín đều hơn các bác nhé. Khi con tằm của chúng ta nó ăn dỗi thì thường nó sẽ ăn mạnh vào ăn dỗi ngày thứ 2 đến ngày thứ 4. Còn là ngày đầu nó ăn cũng chưa nhiều các bác ạ, và đặc biệt là ngày thứ 5 nó sẽ ăn ít lại. Và ngày thứ 5 là bắt đầu, hết ngày thứ 5 là con tằm bắt đầu chín. Thì lúc này chúng ta sẽ cắt bữa và đợi khi nó chín thì chúng ta sẽ cho lên né. Đây một số con vẫn đang ăn này các bác. Đây các miếng tằm khi em nuôi là em nuôi full hết các bác, chỉ có những cái đường, những cái viên gạch em kê để đi lại cho tằm ăn.
và chăm sóc tằm thôi. Tuy nhiên là hiện nay khi tằm chín em đã nhặt dồn lên để chiều nay khi nó chín hẳn thì em sẽ lên né cho nó được thuận lợi. Chúng ta chủ động nhặt trước khi con tằm nó chín thì khi cho lên né nó không phải vội và đỡ mất nhiều công hơn các bác. Thường thì em lên né một nửa hộp tằm này thì hai vợ chồng em làm khoảng 1 tiếng các bác nhé. Đây tằm những con tằm này. Đây có những con nó chín trước nó đang làm kén ở đây các bác. Đây là do chúng ta làm có quá trình nuôi, có những con nó sẽ chín trước không đều dẫn đến nó làm kén ở ngay dưới đây, và những con này là coi như bỏ các bác nhé. Tầm hiện nay là gần như đã bỏ ăn, chỉ một số con nó chín sau thì nó còn ăn không đáng kể, và chúng ta cắt bữa cũng là ép để cho con tằm nó sẽ chín đều hơn. Và lứa này tằm này em nuôi nửa hộp nhé các bác. Hiện nay những con tằm đã rất khỏe và mập các bác. Hiện nay những con tằm sau khi được chăm sóc đã rất to các bác, to khỏe. Đây các bác thấy một số con vẫn còn đang ăn rất khỏe, rất nhiệt tình đây các bác, như những chiếc máy lạo vậy. Nhưng cái con hiện nay đang ăn nó sẽ chín sau các bác nhé. Tuy nhiên là chúng ta cắt bữa để ép cho nó chín đồng thời. Đây, như những con này đang chín và bò trên lá và không ăn nữa. Nó đã bỏ ăn rồi. Những con này cái màu của nó đã cơ bản là trong rồi. Đây một số con đã đang nhả tơ rồi các bác. Nhưng bác mới nuôi thường là chúng ta sẽ có cái tâm lý sợ con tằm nó chín quá, nó sẽ làm tổ ở các cái cây dâu của chúng ta. Tuy nhiên là các bác yên tâm, chúng ta cứ để cho nó chín thoải mái đi. Khi nó chín nhiều, chín đều rồi khoảng 80% thì bắt đầu chúng ta cho lên né, thì con tằm nó sẽ nhanh vào né và làm kén hơn. Còn nếu chúng ta cho lên vội khi con tằm nó chưa chín đều, chín nhiều thì chúng ta cho lên nó sẽ bám ở ngoài khá lâu và nó sẽ bị rớt nhiều các bác nhé. Và khi con tằm nó rớt ra ngoài thì nhiều thì cái né của chúng ta lên nó sẽ không được dày dặn. Thì những con tằm khi nó rớt ra ngoài là chúng ta sẽ phải chuyển nó sang một cái né khác thì sẽ tốn né, và khi chúng ta làm nó sẽ mất nhiều công hơn, đặc biệt là khi chúng ta cán né ra ngoài. Còn đối với cách lên né tằm thì nó có nhiều phương pháp các bạn. Một số bà con thì chúng ta bắt thủ công, tức là chúng ta sẽ đi nhặt và chúng ta sẽ đổ rải trực tiếp lên các cái né tằm. Khi nó bám ở cái né và đưa lên giá và nó sẽ chui vào. Cũng có một số bà con thì rải lưới, sau đó là con tằm nó chui lên thì chúng ta sẽ bắt và rải đều lên cái né tằm. Đây các bác, đây là những cái né tằm của em đây. Đây là toàn bộ cái né em đã khò sạch sẽ các bác nhé, khò làm vệ sinh sạch sẽ rồi và sẵn sàng chiều nay là sẽ cho vào né. Còn đối với em, cái phương pháp em lên né tằm thì nó đơn giản hơn, và em sẽ rải lưới để khi những con tằm chín nó sẽ lên lưới, và em rải trực tiếp cái né lên trên lưới và sau đó những con tằm sẽ tự động bò lên. Cái phương pháp này nó hiệu quả là chúng ta không mất nhiều công để nhặt và tằm nó sẽ lên đều. Những con nào chín trước nó sẽ lên trước và những con tằm chưa chín thì nó sẽ ở dưới nó ăn xong và nó khi chín nó sẽ lên sau. Thì những con này chúng ta sẽ nhặt và đi vào một cái né khác. Tuy nhiên thì quá trình lên né như vậy thì mất hết ít công. Tuy nhiên để chúng ta chờ con tằm nó lên đều nó sẽ mất nhiều thời gian hơn. Và quá trình con tằm nó chín nhiều ấy, thì chúng ta để ý là các cái con tằm nó sẽ nhao đầu lên các bác nhé. Đây một số con hiện nay nó đang nhao đầu lên đấy các bác.
nó sẽ lao nhao đầu lên để nó tìm những cái điểm bám để nó bò lên kiếm các cái tổ để làm né. Còn những con nó chưa chín thì nó sẽ nằm im hoặc là đang ăn. Nên là khi chúng ta rải lưới vào thì cái con tằm nào nó chín trước nó sẽ lên trước. Đây các bác, những con tằm này nó chín, nó đang ngóc đầu đấy, nó ngóc đầu chờ. Thì chiều nay em sẽ lên né và em sẽ quay một video khác để giới thiệu với các bác cái cách lên né của nhà em. Thì mong các bác sẽ đón xem ở video sau của em. Đối với cái mô hình trồng dâu nuôi tằm này của nhà em thì cũng khá hiệu quả các bác ạ. Em cũng mới nuôi thôi. Và hiện nay đang nuôi một nửa hộp các bác nhé. Nửa hộp em nuôi làm 3 luống. Và tới đây em sẽ bắt đầu duy trì nuôi đều khoảng từ một hộp. Một tháng em sẽ nuôi khoảng 2 đến 3 hộp. Và hiện nay như cái giá thành hiện nay thì giá kén khá cao. Chúng ta nuôi một hộp trừ chi phí, bình quân lợi nhuận có thể lên đến hơn 10 triệu. Và khi chúng ta phát triển mô hình này, cố gắng duy trì một tháng nuôi từ 2 đến 3 hộp tằm thì cái thu nhập bình quân cũng khoảng 20 đến 30 triệu đồng một tháng. Thì một công lao động của chúng ta ở nhà chúng ta nuôi mà thu nhập từ 600 đến 1 triệu đồng trên một ngày. Đối với bà con nông dân của chúng ta là cơ bản là khá cao rồi. Các bác xem có nhu cầu phát triển cái mô hình trồng dâu nuôi tằm này, hoặc có muốn trao đổi chia sẻ về những kinh nghiệm đối với em thì các bác có thể comment hoặc liên hệ với em trực tiếp bằng số điện thoại hoặc Zalo. Số điện thoại và Zalo của em đã để trên phần mô tả của kênh các bác nhé. Vừa rồi một số bác cũng có ý định lên thăm nhà em và thăm cái mô hình, tìm hiểu cái mô hình trồng dâu nuôi tằm này. Đặc biệt là một số bác ở dưới Đồng Nai, Khánh Hòa vừa rồi cũng đã liên hệ với em, và trong thời gian tới đây sẽ lên thăm để giao lưu về phát triển cái mô hình này. Như vậy là hôm nay nhân tiện cái chuồng tằm của em đã chín, đã ăn hết ngày thứ 5 chín và em đã cắt bữa. Em quay để giới thiệu với các bác, đặc biệt là cách phân biệt cái con tằm khi nó chín và chưa chín như thế nào. Em xin dừng video ở đây nhé. Em cảm ơn các bác đã quan tâm theo dõi. Em xin đến chào, tạm biệt tất cả các bác và hẹn gặp lại các bác ở video sau của em nhé.